Con gái nhà sư trưởng bị ép cưới anh ngư dân lớn tuổi ở quê. Đêm tân hôn, cô ấy bỏ trốn cùng gã trai đều. Chưa trốn xa đã bị đuổi kịp. Gã trai đều vì muốn tự cứu mình, đẩy cô ấy xuống biển rồi trốn mất. Lúc mở mắt ra lần nữa, cơ thể đã biến thành Đoàn Tiểu Vân xuyên không tới. Đoàn Tiểu Vân sờ sờ cơ bắp người đàn ông trước mặt, lại sờ sờ cơ bụng. Trời ơi, xuyên không mà đãi ngộ tốt thế này luôn hả? Vai rộng, eo thon, chân dài thế này. Tiếc là toàn của nữ chính. Sao tôi lại là vợ cũ phá hôi của gã nhà giàu chứ? Không sống nổi nữa, tiêu đời rồi. Nhìn vẻ mặt sống không còn gì để mất của Đoàn Tiểu Vân, Hà Trác Vũ tâm trạng phức tạp, mẹ Hà lên tiếng. Tiểu Vân bị sốt rồi, sốt tới mức hơi mê man. Tôi dẫn nó đi trạm xá xem sao nhé. Cho nó uống gói hạ sốt là được rồi, cần gì đâu. Không được, trông nó thế này không bình thường chút nào. Thì cậu đi đi, sốt thì có chết đâu mà, đi trạm xá làm gì? Tứ đệ, cậu nói xem nó cưới qua đây được mấy ngày. Khóc lóc, làm loạn, treo cổ, bỏ trốn, nhảy biển, đập đầu vào tường. Đủ cả bộ luôn rồi. Mặt mũi nhà họ Hà tụi mình bị nó làm mất hết. Hôm qua vừa nhảy biển, mới ra viện. Hôm nay nó lại giở trò gì nữa đây? Thôi, đừng nói nữa. Nó làm được đủ trò. Sao tôi không nói được? Không muốn thì đừng cưới chứ. Cưới qua rồi lại sống chết đòi đi. Tứ đệ ngay cả cửa phòng cũng chẳng vào được. Đây là cái gì chứ? Ngày tháng này còn sống nổi không đây? Chị dâu, tôi dẫn nó đi bác sĩ trước. Về rồi nói tiếp, một gói hạ sốt là người chết cũng nhảy tưng tưng. Chỉ có nó là tiểu thư cành vàng lá ngọc. 3 ngày 2 bữa chạy viện, mỗi lần tiêu cả trăm. Lý Thi Hà Mộc dùng sức chặt mạnh dao xuống thớt. Vương Xuân Hoa lập tức ngậm miệng lại. Cậu dẫn nó đi trạm xá xem đi. Xong rồi thì đưa nó về nhà nó luôn nhé. Ông tổ này nhà họ Hà tụi mình thật sự không nuôi nổi. Trác Vũ, tôi nói thật đấy, quay người vào nhà. Ly hôn đi, đòi lại tiền sính lễ lẫn tiền thuốc. Cùng lấy về luôn. Không để lỗ được. Thôi im đi. Tôi nói sai gì đâu. Nó cưới qua đây mà tứ đệ còn chưa được đụng tới tay. Sính lễ tận 2.000 đồng đấy nhé. Đủ mua cả một chiếc thuyền gỗ luôn rồi. Mẹ Hà chẳng buồn để ý chị dâu lớn. Người ta còn chẳng thèm để mắt tới nó, mà còn xem Đoàn Tiểu Vân như báu vật. Đúng là tự làm khổ mình. Đoàn Tiểu Vân ngồi trên chiếc xe kéo Trác Vũ mượn từ đội sản xuất. Gió thổi qua, tỉnh táo hơn hẳn. Em dâu, tôi thấy em trông tỉnh lắm mà. Không cần đi viện đâu nhỉ? Ai, lúc không sốt thì cố chịu chút là qua thôi. Chị dâu nói đúng. Sốt thì cần gì đi viện. Cố chịu chút, biết đâu lại khỏi. May mắn thì tiết kiệm được 8 đến 10 đồng. Xui xẻo thì sốt thành ngốc luôn. Lúc đó chị dâu nuôi tôi cả đời nhé. Còn xui hơn, lỡ mà sốt chết. Chị dâu thay tôi chăm sóc ba mẹ tôi là được. Em đúng là bệnh không nhẹ thật. Đi đi, đi nhanh lên. Không khám cho khỏe thì đừng về. Nhanh đi, đi rồi đừng về nữa. Dù sao cũng chẳng phải tiền tôi bỏ ra. Hà Trác Vũ chẳng nói gì, lái xe kéo rời đi. Cậu nói đi là đi. Dù có xé trời tôi cũng tống khứ nó đi. Chắc chắn 100% là Đoàn Tiểu Vân đã chạy theo người ta. Đầu tôi đội xanh lẻ thế này mà còn giữ nó được sao? Tôi thì đã đuổi nó đi từ lâu rồi. Hai người chắc sắp ly hôn thôi. Trác Vũ này cũng đáng thương thật. Đi nhiệm vụ bị điếc một bên tai, giờ lại nhường cả công việc cho nó. Nhị ca chuyển ngành về chỉ làm ngư dân đánh cá. Sao nó chịu để mắt được chứ? Đúng vậy, dù nhà họ Hà cũng không tệ. Nhà mới xây, lại có thuyền. Nhưng Đoàn Tiểu Vân là người thành phố. Nghe nói bố làm quan, mẹ là giám đốc nhà máy. Bản thân nó lại có học thức, nhà lại có tiền. Dù không ưa Hà Trác Vũ, nên cưới vợ phải môn đăng hộ đối mới đúng. Ngư dân thì cưới người có học làm gì? Cưới về cũng chẳng giữ được. Ly hôn không biết có đòi lại sính lễ được không nữa. Xe công nông đột nhiên dừng lại. Một cô gái trẻ đang chặn đám cừu trên lối nhỏ, không cho chúng qua đường. Anh Hà, anh đi trước đi tơ. Chẳng lẽ đây là nữ chính thư tình chăn cừu? Cô ấy ngày nào cũng giúp nhà chăn cừu. Hễ trông cừu không tốt là bị mẹ kế đánh cho một trận. Đoàn Tiểu Vân quan sát Thư Tình. Thư Tình cũng nhìn lại Đoàn Tiểu Vân. Thư Tình hôm qua vừa trùng sinh. Đúng lúc vô tình thấy Đoàn Tiểu Vân bỏ trốn với Vương Thiên Binh, bị Hà Trác Vũ bắt gặp. Giống hệt kiếp trước. Hai người này sắp ly hôn rồi. Sau đó anh Trác Vũ thành thủ phú, độc thân tới già. Tối qua tôi mơ cưới anh Trác Vũ, thành vợ thủ phú, sống đời phu nhân ai cũng ghen tị. Giấc mơ này chắc là trời cao mách bảo. Người đàn ông này sau này là của tôi. Cửu Ngũ ca, không còn sớm nữa. Anh đi nhanh đi, đừng để lỡ việc của anh Trác Vũ. Hà Trác Vũ sợ Đoàn Tiểu Vân không chịu nổi mùi cừu,
Lái xe công nông đi luôn. Vừa nãy nữ chính gọi chắc Vũ ca, nhưng lần đầu nam nữ chính gặp nhau là nam chính cứu nữ chính bị sóng cuốn ra biển mà. Chẳng lẽ không phải vậy? Sau khi bỏ trốn về, cô ta sốt cao 21 độ. Làm chồng lo sốt vó, tới chặn xá. Đoàn Tiểu Vân bị sốc tới mức muốn rã rời. Chỉ muốn nôn, Hà Trác Vũ dừng xe, thấy mặt cô ta xanh lè, môi trắng bệch, liền bế ngang cô ta lên, bước nhanh vào chặn xá. Bác sĩ, xem giúp cô ấy, sốt rồi còn nói nhảm. Có khi nào sốt hỏng não không? Bác sĩ trực thấy Hà Trác Vũ, bế người chạy vào vội vã, tưởng mắc bệnh gì nặng. Gọi y tá kiểm tra ngay, kết quả bệnh nhân chỉ sốt với se thôi. Nhiệt độ 37, 1 độ C. Sốt kiểu này cũng chẳng khác gì bình thường. Về nhà uống nhiều nước là được, đi. Đoàn Tiểu Vân cũng thấy sốt giảm, người khỏe hẳn lên. Sốt hỏng não mà tinh thần thế này được sao? Tôi thấy anh ta mới hỏng não ấy. 37, 1 độ mà cuống lên thế. Bác sĩ Từ, anh không hiểu đâu. Hai người này là mới cưới. Gã kia chắc chắn đầu óc chỉ toàn vợ thôi. Đầu óc thì phải chứa óc, không chứa óc mà chứa vợ. Thế chẳng phải mê vợ quá à? Đầu óc này, có bệnh thì phải chữa. Hai người nghe phía sau, nghe xong muốn điếc luôn cả hai tai. Hà Trác Vũ đỡ Đoàn Tiểu Vân, bất giác bước nhanh hơn. Trác Vũ, chậm chút, tôi đi không nổi. Hà Trác Vũ khựng lại, cúi nhìn Đoàn Tiểu Vân, thấy mặt cô ta lại trắng bệch. Sao vẫn chưa khỏe thế này? Hay gặp phải lang băm rồi? Hà Trác Vũ lại bế ngang Đoàn Tiểu Vân lên. Đoàn Tiểu Vân chỉ muốn anh ta đi chậm chút, ai ngờ lại bị bế lần nữa. Bế thì bế, khỏi phải đi bộ. Gã này tay khỏe ghê, bước đi vững chãi, được bế thế này cũng thoải mái phết. Hơn nữa tụi tôi là vợ chồng hợp pháp. Hà Trác Vũ lại là quân nhân, phục vụ nhân dân là chuyện thường. Đoàn Tiểu Vân đưa tay ôm cổ Hà Trác Vũ, tựa đầu lên vai rộng của anh ta, cho mình thoải mái hơn chút. Chắc chắn là gặp lang băm rồi. Trước đây Đoàn Tiểu Vân tránh tôi như rắn rết, giờ lại sờ tay sờ chân thế này, còn chủ động ôm tôi nữa, như thể đổi hẳn thành người khác. Không phải sốt hỏng não thì là gì? Đi bệnh viện thành phố chụp phim đi, kiểm tra thêm xem sao. Anh cả, tôi hết sốt rồi mà. Còn kiểm tra nữa, anh không ngại à? Tôi còn ngại đây. Lúc này anh đi nhanh quá, tôi vừa hạ sốt, người còn hơi yếu, không theo kịp bước anh thôi. Không cần gặp bác sĩ nữa đâu. Đoàn Tiểu Vân nói xong, đơn giản nhắm mắt lại, tìm tư thế thoải mái hơn, dạ vờ ngủ. Hà Trác Vũ liếc nhìn cô gái trong lòng, hơi thở đều đều của cô ấy phả từng nhịp lên cổ anh. Quả thật không còn nóng nữa, hình như hết sốt rồi. Hà Trác Vũ dò dự, thôi nghe cô ấy vậy, bế cô ấy ra ngoài. Đúng là đỉnh, anh chàng kia là lính mà nhỉ, khỏe ghê luôn. Xe công nông tôi chạy tới trạm xe buýt giữa trưa. Dừng lại, Hà Trác Vũ bước xuống, đi vào trong, lát sau cầm chai nước ngọt quay ra. Hà Trác Vũ đặt chai nước lên xe, rồi lấy gói hạ sốt bác sĩ kê ra. Anh ta định dùng nước ngọt cho tôi uống thuốc sao? Có cần bất cần thế không? Chỉ thấy Hà Trác Vũ đổ cả gói hạ sốt vào chai nước ngọt. Nước ngọt lập tức xèo xèo sủi bọt. Uống thuốc đi, Tiểu Vân. Nhìn chai nước sủi bọt xèo xèo, anh ta muốn hạ độc tôi rồi cưới nữ chính đúng không? Đoàn Tiểu Vân nhìn chai nước như nhìn thạch tín. Yên tâm, không độc đâu, uống hạ sốt kiểu này không đắng. Anh uống thử chưa mà biết. Vân Quang nhà tôi sốt là uống vậy. Mẹ tôi dạy đấy. Hay là anh sợ đắng? Tự sáng tạo cách uống này hả? Uống nhanh đi, phải trả chai, người ta sắp nghỉ rồi. Đoàn Tiểu Vân thấy mình đoán trúng phóc. Hóa ra Hà Trác Vũ sợ đắng, nhưng cũng chẳng thể chậm trễ. Cô ấy cắn răng, mặt đầy vẻ, chết thì chết nhìn chai nước đã yên ắng lại. Chết thì may ra xuyên về, chết thì chết. Ực uống hết một hơi, khí thế như tráng sĩ chặt tay, không quay đầu lại. Uống xong đưa chai cho Hà Trác Vũ. Đây. Đoàn Tiểu Vân ực một cái thật dài, hơi nước ngọt phun ra ngoài. Cô ấy ngớ người ngay tức khắc. Trời ơi đất ơi, tôi không sống nổi nữa, ai đập tôi cái đi. Cái mặt này không cần nữa luôn. Hà Trác Vũ mím chặt môi, cố giữ mặt không cảm xúc nhận lấy chai. Tôi đi trả chai đây. Khoảnh khắc Hà Trác Vũ quay đi, Đoàn Tiểu Vân lại ực thêm cái nữa, hoàn toàn không kiểm soát được. Lần này còn to hơn, vàng hơn, dài hơn. Không khí tràn ngập co hai từ nước ngọt. Chai nước đó có độc hả? Chắc chắn có độc. Hà Trác Vũ bất giác bước nhanh hơn. Lần này khóe miệng có ép cũng không giữ nổi. Về đến nhà, cả nhà họ Hà đang đợi hai người về ăn cơm. Cuối cùng cũng về rồi.
Tôi đói muốn xỉu luôn đây. Vương Xuân Hoa liếc thấy Hà Trác Vũ, tay cầm hộp sữa mạch nha và 2 chai sữa đặc, lập tức đổi giọng ngọt sớt, vinh quang tổ tông. Tứ thúc mua sữa mạch nha cho tụi con kìa. Cô ta sinh 4 đứa con trai, đặt tên lần lượt: Hà Văn Quang, Hà Văn Tông, Hà Văn Hữu, Hà Văn Tổ. Tứ thúc tốt quá. Bác sĩ bảo Tứ Thẩm yếu người, cần bồi bổ. Sữa mạch nha bán hết rồi, chỉ còn 1 hộp để Tứ Thẩm bồi bổ. Tứ thúc mua cho tụi con trai sữa đặc này. Bác sĩ đâu có bảo tôi yếu đâu, chỉ kêu uống nhiều nước thôi. Nhớ uống chung với em gái nhé. Hà Trác Vũ liếc nhìn cô cháu gái nhỏ bên bàn. Đó là con gái Tam ca anh đến Hà Châu. Tam ca 2 năm trước đi đánh cá, bỏ mạng ngoài biển. Vợ anh ta quay đầu đi bước nữa, để lại đứa bé 6 tuổi cho nhà họ Hà. Sắp ly hôn rồi, còn mua bao nhiêu đồ tốt bồi bổ cho Đoàn Tiểu Vân. Thật phí tiền. Mua sữa mạch nha với sữa đặc cũng tốt. Lúc đưa Đoàn Tiểu Vân về, không thể tay không tới nhà được. Dù gì cũng là nhà lãnh đạo của con trai, chỉ cần cô ấy mau khỏe, sớm tiễn cô ấy đi là được. Đột nhiên nhà không yên ổn gì hết. Đi bác sĩ rồi à? Bác sĩ nói sao? Bác sĩ bảo không sao, kê thuốc hạ sốt. Giờ tôi thấy khỏe hơn nhiều rồi. Không sao là tốt, không sao là tốt. Ăn cơm trước, ăn xong uống thuốc. Không hại dạ dày. Mở tiệc nào, chào mừng tới nhà. Đôi 4 anh em cùng lao vào đĩa tôm biển. Trước mắt đĩa tôm đã vơi đi nửa. Vương Xuân Hoa cũng vồ lấy tôm, rồi từ đống cá tạp chọn mấy con cá chanh to nhất, chia cho mấy đứa con trai. Không ăn nhiều chẳng lẽ để người ngoài hơi. Đoàn Tiểu Vân tỉnh bơ gắp rau xanh trước mặt. Lúc này, một con tôm lột vỏ rơi vào bát cô ấy. Cảm ơn anh Trác Vũ. Không nhìn Đoàn Tiểu Vân, Hà Trác Vũ lại lấy từ đống cá tạp con cá chanh to nhất, gỡ xương, đưa thịt cá cho cô ấy. Ăn cẩn thận, không biết còn xương không. Bữa đầu ở nhà họ Hà, anh ấy đã gỡ xương cá, sau này cá đưa vào phòng cô ấy, toàn là cá đã gỡ xương. Anh ăn đi, không cần lo cho tôi. Nhưng Hà Trác Vũ chẳng nói gì, lại gắp thêm vài con tôm, lột vỏ, đặt vào. Bác của Đoàn Tiểu Vân, mẹ Hà liếc nhìn con út, thở dài. Hai, sắp ly hôn rồi còn che chở nó thế. Bản thân chưa ăn được miếng nào. Con trai ngốc của mẹ ơi. Mất 5.000 tệ cưới vợ, tay còn chưa chạm tới, ngày thứ 3 tân hôn đã bản ly hôn. Hộ khẩu tôi còn ở quân đội, chờ chuyển về mới đi làm giấy ly hôn được. Nếu em không muốn ở đây, mai tôi đưa em về nhà mẹ đẻ. Còn nếu em chịu được, chờ giấy ly hôn xong rồi đi cũng được. Suy nghĩ lại, bố mẹ nguyên chủ không đồng ý ly hôn, cửa nhà cũng không cho vào. Nguyên chủ không nơi nương tựa, bất đắc dĩ đành tìm gã trai điều kia, sống chung không danh không phận, cuối cùng bị gã bạo hành tới chết. Bố mẹ tôi không đồng ý ly hôn đâu. Lấy giấy xong tôi sẽ về. Vậy cũng được, em nghỉ sớm đi. Tôi ra ngoài đây. Hà Trác Vũ quay đi. Ngoài sân, anh giặt đồ cho Đoàn Tiểu Vân. Tứ đệ, cậu với Đoàn Tiểu Vân bàn xong chưa? Chờ hộ khẩu chuyển về thì ly hôn. Thế phải đợi tới bao giờ? Hà Trác Vũ im lặng một lúc, nhớ lại lời thủ trưởng lúc xuất ngũ. Cuộc hôn nhân này em là khó ly, sợ không chỉ 1-2 tháng đâu. Dù có nộp đơn, vừa cưới mà ly liền, đơn cũng không được duyệt. Kéo dài thế này, nửa năm chưa chắc xong. Ước chừng nửa năm. Cái gì mà nửa năm? Nó còn ở nhà mình nửa năm, ăn không uống không à? Thế còn gọi là ly hôn nữa không? Ở thêm nửa năm, con nó cũng kịp đẻ ra rồi. Nghĩ tới phải hầu, một đứa chẳng biết làm gì suốt nửa năm. Vương Xuân Hoa bực mình hét lên, cậu la lối cái gì? Chuyện của tứ đệ từ bao giờ tới lượt cậu lo? Cậu nghĩ tôi muốn lo à? Không phải hầu nó, thì xem tôi có thèm lo không? Vương Xuân Hoa mặt đen xỉ, đi thẳng vào nhà. Thật chịu không nổi, phải nhịn nửa năm sao nổi. Nửa năm sau ai biết họ có ly hôn thật không? Sau cùng là dâu nhà họ Hà. Tôi thì gì cũng phải làm, nó không biết thì chẳng làm gì. Hà Trác Vũ vào phòng dỗ vợ, sợ cô ta ở Mỹ làm bố mẹ và Đoàn Tiểu Vân nghe thấy. Hà Trác Vũ 2 cái đã giặt xong đống đồ. Anh ấy đưa ra một quyết định, định đi nói với bố mẹ. Không ngờ Đoàn Tiểu Vân bước ra. Mai tôi dọn đi nhé. Đoàn Tiểu Vân vừa sắp xếp đồ của nguyên chủ, thấy có hơn 100 tệ, đủ ở nhà trọ một thời gian. Em định dọn đi đâu? Vào thị trấn, ở nhà trọ hay khách sạn? Nhưng phiền anh giúp tôi xin giấy giới thiệu từ trưởng thôn. Không cần, tôi định phân nhà. Phân nhà xong, tôi với em dọn ra ngoài là được. Nếu vì tôi không về nhà mẹ mà anh muốn phân nhà, thì không cần đâu. Tôi ở tạm khách sạn cũng được. Không hẳn vì em, sớm muộn cũng phải phân thôi.
Nhị ca tôi đã phân ra sống riêng rồi. Tôi cũng muốn phân nhà. Hà Trác Vũ biết, từ lúc anh sắp xếp công việc cho nhị ca, chị dâu cả đã khó chịu với anh. Trước khi giấy ly hôn xong, em không về nhà mẹ thì chỉ có thể ở bên tôi thôi. Được thôi, phân nhà thì tụi mình đi đâu? Đoàn Tiểu Vân không muốn ở lại, nhưng người ta xuyên không, ít ra còn nhận được ký ức của nguyên chủ. Cô ấy thì chẳng có chút ký ức nào. Cửa nhà mẹ đẩy hướng nào cô ấy còn không biết. Làm sao mà về được? Nhà cũ trước đây sập xệ lắm. Hơn nữa, nhà đó gần biển, sẽ hơi ẩm ướt. Không biết em chịu được không? Tôi không sao, có chỗ ở là được. Vậy tôi đi nói chuyện phân nhà với bố mẹ. Em ngủ sớm đi. Ngày hôm sau, bố Hà cứ nghĩ con trai lập gia đình muốn ra riêng, nên bắt đầu chính thức phân nhà. Căn nhà mới này cho Trác Văn, căn này cho Trác Vũ. Tiểu Vân, con có ý kiến gì không? Bố, con không có ý kiến. Trác Vũ nói sao thì là vậy. Con nghe Trác Vũ. Vậy mới là dáng vẻ của một nàng dâu chứ. Ruộng đất trong nhà, gia súc chia làm 3 phần. 2 anh em mỗi người 1 phần, còn 1 phần để bố mẹ dưỡng già. Thuyền trong nhà, bố con 3 người thay nhau lái. Mỗi ngày luân phiên, con 1.200 tệ. Anh cả 300, tứ đệ 600, 300 còn lại để tứ đệ sửa nhà. 300 cuối cùng là của bố mẹ với Hà Châu. Mọi người có ý kiến gì không? Không ý kiến, không ý kiến, không ý kiến. Vậy chuyện phân nhà quyết định thế nhé, mê mơ. Thế bố mẹ với Hà Châu sau này ở cùng tứ đệ chứ? Nói bậy gì thế, bố mẹ đương nhiên ở với chúng ta. Tôi cũng muốn ở với bố mẹ, nhưng nhà này chỉ có 6 phòng. Mấy đứa nhỏ vài năm nữa cưới vợ. Nhà này không chứa nổi bao nhiêu người đâu. Dương già đâu phải chỉ có 1 đứa con. Sao cứ phải ở mãi với chúng ta? Lại còn dẫn theo cái đuôi dầu. Cậu đừng nói nhiều, bố mẹ với Châu ở với chúng ta là được. Tôi có nói gì đâu. Cậu nổi không cái gì. Bị cậu làm tôi như kẻ xấu không bằng. Tôi cưới cậu 10 mấy năm, cũng ở với bố mẹ 10 mấy năm, hiếu thuận với họ 10 mấy năm. Dưỡng già không phải chỉ mình tôi là con dâu. Nhà cũ bên kia nhiều phòng. Hơn nữa, tôi cũng nghĩ cho tứ đệ. Bố mẹ ở với tứ đệ. Đợi tứ đệ với Đoàn Tiểu Vân ly hôn xong, bố mẹ với Châu qua ở với tôi. Nói xong Hà Trác Vũ mới nhớ chưa hỏi ý Đoàn Tiểu Vân. Dù sao cũng sắp ly hôn rồi, cô ấy có vui lòng ở với bố mẹ mình không? Cũng chẳng quan trọng, nhưng Hà Trác Vũ sợ cô ấy làm loạn. Anh quay đầu nhìn Đoàn Tiểu Vân. Bố mẹ dẫn Hà Châu ở cùng tụi con nhé. Con chẳng biết làm gì hết. Vợ chồng tụi con cần bố mẹ. Một câu vợ chồng tụi con cần bố mẹ của Đoàn Tiểu Vân khiến bố Hà và mẹ Hà cảm động. Người già sợ nhất là con cái không cần mình, sợ làm phiền con cái. Vậy hai ông bà già tụi tôi với Hà Châu tạm ở chỗ tụi con nhé. Tốt quá, hôm nay đúng ngày mùng 1. Cũng chẳng cần chọn ngày. Dọn dẹp chút, hôm nay tụi con dọn qua luôn. Rắn, có rắn to, tận 2 con. Chúng nó nhìn chằm chằm tôi. Nhanh lên, để lại con dâu đội nón xanh cho mình. Rồi chọn phân nhà, mái nhà phải mua ít ngói về, sửa lại chút. Không thì mưa to hay bão tới là phiền lắm. Mai tôi đi mua. Đoàn Tiểu Vân nhớ trong sách có trận siêu bão đổ bộ vào khu này. Sau bão, nữ chính chạy ra nhặt cá tôm. Kết quả vì đuổi theo con cá, bị sóng cuốn ra biển. Nam chính đã cứu cô ấy. Trận siêu bão đó hình như sắp tới rồi. Giờ vẫn còn sớm. Có mua được ít ngói về ngay bây giờ không? Mái nhà không ổn, lỡ mưa thì chắc chắn rột. Bố, con đi mua ngay đây. Một buổi chiều là sửa xong mái nhà. Tôi đi nhé, mọi người ở đây dọn dẹp. Em vào nhà quét dọn. Tôi ra sân nhổ cỏ. Lúc Đoàn Tiểu Vân cầm chổi quét xà nhà, thấy 2 vệt nước trên xà, đúng chỗ 2 con rắn. Đoàn Tiểu Vân hoảng hồn vứt chổi, chạy như bay ra ngoài. Hà Trác Vũ vừa đứng dậy định xem, Đoàn Tiểu Vân nhảy phóc lên người anh. Tay chân lạnh ngắt ôm chặt, cả người treo lơ lửng trên anh. Run bần bật, Hà Trác Vũ khẽ dùng sức, nhưng tay không dám chạm vào. Đoàn Tiểu Vân đành để mặc cô ấy treo trên người mình. Sao thế? Rắn à? Có rắn, to lắm, 2 con. Chúng nó nhìn tôi chằm chằm. Đoàn Tiểu Vân không sợ người, không sợ ma. Chó hoang, chuột hay rắn đều chẳng coi ra gì. Nhưng riêng rắn thì sợ chết khiếp. Đoàn Tiểu Vân ôm chặt cổ Hà Trác Vũ, 2 chân quấn chặt eo anh, ra ngoài. Ra ngoài nhanh lên. Nhanh, nhanh nào. Hà Trác Vũ bị siết cổ tới mức muốn gãy. Đành ôm cô ấy, dỗ dành, đừng sợ, chỉ là rắn thôi mà. Tôi đi bắt nó. Em buông tôi ra trước. Đoàn Tiểu Vân định thần lại.
thả chân xuống nhưng cúi đầu, thấy cỏ đầy dưới đất, lập tức rụt lại. Hai chân quấn chặt eo Hà Trác Vũ, nhất quyết không chịu xuống. Cỏ này chắc cũng có rắn đúng không? Cái này thì anh thật không dám chắc. Mùa hè nóng nực, rắn xuất hiện là bình thường. Giữa ban ngày mà thân mật thế này, lại còn la to vậy, thật chẳng biết xấu hổ. Trác Vũ, ban ngày ban mặt, đã sốt ruột tới mức chẳng buồn chờ vào phòng sao? Đoàn Tiểu Vân dù mặt dày cũng đỏ bừng, thả Hà Trác Vũ ra, bước xuống đất. Hà Trác Vũ bước tới trước mặt Đoàn Tiểu Vân, chặn ánh mắt của mọi người. Đừng nói bậy bạ. Anh Ngũ, vợ cậu bị gì mà hoảng thế? Vừa nãy trong nhà có rắn, cô ấy bị dọa sợ. Đây là bà Cố. Đoàn Tiểu Vân nhìn qua, hơi ngạc nhiên. Người trẻ thế này mà đã gọi là bà Cố. Bà Cố ngoan, con ở đây nói chuyện với bà Cố nhé. Tôi đi bắt rắn. Bà Cố vừa nghe bắt rắn, mắt sáng rực lên. Bắt rắn? Ở đâu? Tôi đi bắt. Bà Cố vừa nói vừa lao vào nhà. Bà Cố bắt rắn giỏi lắm. Tôi biết bắt rắn cũng do bà dạy. Tôi vào xem sao. Đúng là nữ trung hào kiệt. Rắn ở đâu? Trên xà nhà bên phải. Đoàn Tiểu Vân không dám vào, đứng ngoài cửa nhìn, thấy hai con rắn vẫn trên xà nhà. Hà Trác Vũ cầm chổi dài dụ rắn xuống. Một con quấn vào cán chổi, bắt đầu bò xuống. Con kia hoảng sợ, bò đi trên xà. Đưa tôi. Hà Trác Vũ đặt cán chổi xuống. Bà Cố bước lên, trước thời cơ. Bà Cố một tay túm ngay chỗ 7 tấc của con rắn. Đuôi rắn lập tức quấn chặt lấy cánh tay bà. Ô! Đoàn Tiểu Vân nhìn mà nổi hết da gà. Trên xà nhà vẫn còn một con rắn nữa. Hà Trác Vũ khẽ đung đưa, nhảy một cái, trèo lên xà nhà, cẩn thận trườn sang bên trái. Hà Trác Vũ trước thời cơ, túm ngay chỗ 7 tấc của con rắn, rồi nhảy xuống dưới, hạ cánh vững vàng trên mặt đất. Đoàn Tiểu Vân thấy con rắn thè lưỡi, hoảng hồn quay đầu bỏ chạy. Ha ha ha, sợ gì chứ? Đây là rắn cỏ thôi. Không độc đâu, chỗ nào cũng có. Sau này thấy nhiều rồi là quen, không sợ nữa đâu. Bà Cố trêu đùa. Trên núi với đồng cỏ mới có rắn, chứ không phải đâu. Anh Ngũ, cậu đừng lừa người ta. Loại rắn này phổ biến lắm, ruộng rau, đồng lúa đâu cũng có. Tối còn chui vào nhà nữa. Tôi từng bắt được một con trong chăn luôn. Cỏ có, nhà có, chăn cũng có. Hà Trác Vũ nhìn vẻ mặt sống không còn gì để mất của Đoàn Tiểu Vân mà cười thầm, thấy không thể để bà Cố nói thêm chữ nào nữa. Bà Cố, bà giúp con vứt hai con rắn này đi nhé. Nói rồi anh nhặt một cái bao, nhét rắn vào trong. Trong làng, rắn vào nhà không được giết, chỉ có thể thả đi. Con bé, đừng sợ. Tôi không lừa đâu. Thật đấy mà, ha ha. Hi hi, chắc rồi. Con bé này tối nay chắc không dám ngủ một mình đâu. Bà Cố kéo tay Đoàn Tiểu Vân bước ra ngoài. Đi nào, bà Cố dẫn con đi thả rắn. Đoàn Tiểu Vân bị bà Cố kéo đi, người cứng đờ. Bà Cố vừa dùng tay này bắt rắn đúng không? Ngày đầu dọn vào nhà cũ, gặp rắn, sợ quá ông Trầm lấy chồng, đã bị hàng xóm nói là không biết kiềm chế. Hai con rắn cỏ mà đã thế này, làm quá lên rồi. Tôi còn tưởng có chuyện gì to tát. Người ta là dân thành phố, bình thường đâu có thể rắn bao giờ. Người sợ rắn thì tôi gặp nhiều rồi, nhưng sợ tới mức này thì lần đầu tiên thấy. Đã yêu đuổi thế thì đừng cưới về làng làm gì. Dân thành phố thì giỏi lắm sao nổi. Cuối cùng chẳng phải vẫn cưới một anh đánh cá. Giữa ban ngày trèo lên người đàn ông, thật không biết xấu hổ. Chim non ở khu 3 còn không trèo giỏi bằng cô ta. Hai người phía sau tức đến nắm chặt tay. Đoàn Tiểu Vân không biết lấy đâu ra dũng khí, nhận túi rắn từ bà Cố rồi quăng mạnh ra ngoài. Ba người cúi xuống nhìn. Đoàn Tiểu Vân kéo bà Cố chạy biến. Hai người chạy một mạch về nhà cũ họ Hà. Nhìn nhau, không nhịn được bật cười ha ha. Anh Ngũ, cô vợ này của cậu không tệ. Tôi thích lắm, phải trân trọng đấy nhé. Bà Cố thấy không tệ ở đâu vậy? Ném rắn lên người khác không tệ, hay ném xong chạy mất không tệ? Hà Trác Vũ không hiểu gì, chỉ lịch sự gật đầu, coi như đáp lại. Bà Cố nói với Tiểu Vân này, con nhớ kiểm tra kỹ hai con rắn đó. Không biết trong nhà có đẻ một ổ trứng rắn không, nở ra một đàn rắn con nữa.
Cái gì mà lời hung dữ vậy chứ? Đẻ một ổ trứng rắn, nở một đàn rắn con. Còn có kiểu này nữa sao? Tôi muốn về nhà. Ha ha ha, chắc tối nay con sợ tới mức phải ôm anh ngủ mới ngủ được. Tôi còn chờ ông Chắt nữa đây. Lúc này, bố Hà mang ngói, cát và 11 mang về. Đi cùng là Thơ Tình, người giao hàng. Đi đâu cũng gặp nữ chính. Quả nhiên người có duyên luôn gặp nhau. Tôi phải nhanh kiếm tiền rời khỏi đây thôi. Sao ly hôn rồi mà cô ta vẫn ở đây? Thật là âm hồn không tan. Chán chết, cô ta cứ bám lấy, tụi mình cưới kiểu gì? Nhà này lâu rồi không ai ở. Sao lại sửa lại? Bọn nhỏ đều cưới vợ hết rồi. Thằng Út với vợ nó dọn qua đây ở. Cái gì mà vợ chồng? Họ không ly hôn rồi sao? Hai người họ còn dọn qua đây ở. Đừng nói bậy. Họ vừa mới cưới mà. Chẳng lẽ là vậy sao? Đoàn Tiểu Vân đáng lẽ vào thành phố, ở với gã Vương Thiên Binh kia mới đúng chứ. Rốt cuộc sai ở đâu vậy? Nếu họ không ly hôn thì tôi biết làm sao đây? Thơ Tình tức tối liếc nhìn Đoàn Tiểu Vân ở góc nhà. Không, họ sẽ ly hôn thôi. Đoàn Tiểu Vân không chịu nổi cuộc sống nông thôn. Đợi siêu báo tới, chắc chắn cô ta sẽ sợ mà bỏ chạy. Nghĩ vậy, Thơ Tình yên tâm theo sư phụ kéo xe về. Gia đình họ Hà và nhà bà Cố cùng đến giúp. Anh cả, cháu lớn. Cháu nhỏ, tôi tới đây. Con trai bà Cố lớn bằng Hà Trác Vũ, nhưng lần này mang theo hai đứa con. Hai người từ nhỏ cùng học, cùng trốn tiết. Vì Hà Trác Vũ không gọi mình là ông nội, chú Vĩnh Quốc bèn bảo thằng con 6 tuổi gọi Hà Trác Vũ. Cháu nhỏ, cháu bé. Ông nội tới mà không chào à? Cậu tới giúp hay tới nói nhảm vậy? Cháu dâu, tôi là chú lớn của cháu đấy. Chú lớn tốt, chú lớn ơi. Cháu chưa ăn cơm mà. Sao trông thấp thế này? Dẫn ra ngoài, người ta tưởng cháu là con tôi mất. Nhớ ăn uống cho tốt, mới lớn cao được, đừng hỗn láo nhé, hừ. Rồi một ngày cháu sẽ lớn mà. Ha ha ha. 6 người mất 5 tiếng sửa xong nhà. Đêm đến, Đoàn Tiểu Vân mệt lạ sau một ngày dài, chẳng mấy chốc đã buồn ngủ. Trong lúc mơ màng, mái ngói trên trần phát ra tiếng động nhỏ, như có thứ gì bỏ qua. Đoàn Tiểu Vân cứng đờ người. Cô ấy mở to mắt trong bóng tối, chẳng thấy gì cả. Nhớ lại lời bà Cố về đẻ một ổ rắn, nở một đàn rắn con. Trác Vũ, anh đâu rồi? Đoàn Tiểu Vân như cơn gió lao ra ngoài. Phòng bên, Hà Trác Vũ vừa cởi áo, nghe tiếng hét gọi, rồi một bóng đen lao tới, như con lười treo lên người anh. Có rắn, trên mái còn rắn. Mẹ Hà mở cửa, thấy hai người ngoài cửa, lập tức đóng lại. Nó lại sao thế? Không sao, không sao. Có anh ngủ ở đây mà. Ngủ đi, ha ha. Chẳng biết sang năm là cháu trai hay cháu gái đây. Bên kia, Đoàn Tiểu Vân nhất quyết không chịu xuống đất. Hà Trác Vũ đành ông cô ấy đi kiểm tra khắp nơi. Nhìn đi, không có rắn, chắc là chuột bò qua mái thôi. Chuột thường không cắn người đâu. Đoàn Tiểu Vân trong lòng anh ngó nghiêng khắp nơi. Quả thật không thấy rắn, nhưng cô ấy vẫn sợ. Đừng mà, tôi không dám ngủ một mình đâu, mê mông. Nhưng sàn nhà hôm nay vừa rửa, chưa khô hẳn, không trải chiếu được. Không sao, tụi mình ngủ chung đi. Hi hi. Hà Trác Vũ nhướng mày. Ngoan, nằm xuống ngủ nào. Nghe tiếng thở nhẹ nhàng của Trác Vũ, Đoàn Tiểu Vân thấy miệng khô lưỡi khô, trong lòng cứ hiện lên mấy cảnh lung linh. Nghĩ gì thế? Thật không biết xấu hổ. Mấy thứ trong đầu cứ trào lên không dìm xuống được. Đoàn Tiểu Vân trằn trọc mãi không ngủ được. Nóng hả? Mê mơ. Hà Trác Vũ lấy cái quạt lớn, nhẹ nhàng quạt cho Đoàn Tiểu Vân. Chắc do hơi thở người bên cạnh quá mãnh liệt, trầm ổn khiến người ta yên tâm. Đoàn Tiểu Vân mơ màng thiếp đi. Hà Trác Vũ thì mãi không ngủ được, muốn đi lấy 2 thùng nước tắm mát. Nhưng vừa động đậy, người bên cạnh xoay qua, tay chân gác hết lên người anh, đành cứng người chịu đựng tới nửa đêm. Sáng hôm sau, Trác Vũ dậy ra khơi. Đoàn Tiểu Vân, Trác Vũ gọi 3 tiếng. Đoàn Tiểu Vân mới tỉnh dậy. Đoàn Tiểu Vân, em thả tôi ra trước đã. Tôi phải dậy ra khơi đây.
Đoàn Tiểu Vân lập tức tỉnh táo. Tôi đi ra khơi với anh nhé. Tôi chưa từng ra biển bao giờ. Muốn thử xem sao, được không? Gần núi thì dựa núi mà sống, gần nước thì dựa nước mà ăn. Biết đâu sau này tôi cũng có cơ hội sắm một chiếc thuyền đánh cá. Ra khơi đánh cá, mê mông. Trên biển nắng gắt lắm. Tiểu Vân chắc không chịu nổi đâu. Nhưng ánh mắt mong chờ của cô ấy, tôi không nỡ từ chối. Dù sao hôm nay cũng là lượt tôi ra khơi. Tiền kiếm được là của mình, không ảnh hưởng anh cả. Nếu Tiểu Vân không chịu nổi, tụi mình về sớm. Cùng lắm thì lỗi chút điện thôi. Có tiền thì đi cùng luôn nha, Ia. Vạn tuế, cảm ơn anh. Tôi đi chuẩn bị đồ ngay đây. Tôi dẫn Đoàn Tiểu Vân ra khơi. Ông biết điều chút, đừng cản trở con trai với con dâu bồi dưỡng tình cảm. Không có việc thì tránh sang một bên. Hai đứa tối qua cuối cùng cũng ngủ chung. Tôi phải nhanh chóng được bế cháu nội. Ông nghĩ thuyền nhà mình to lắm mà. Còn tránh sang một bên, tôi nhảy xuống biển luôn cho rồi. Người vợ cùng chồng ra khơi, bị dân làng chê là phụ nữ ra biển sẽ xui xẻo. Không ngờ vừa ra biển đã nghe tiếng cộc cộc. Bố Hà lập tức lái thuyền về hướng ngón út của cô ấy chỉ. Trong lòng thầm mong tiếng cộc cộc kia liệu có phải. Hà Vĩnh Phúc hét lên, dẫn phụ nữ ra khơi là muốn gặp xui lớn hả? Xì, nói nhảm gì vậy? Tôi không mê tí như ông. Chẳng kiêng kỵ gì hết thế. Đừng có không tin, phụ nữ không có đáy sẽ làm thủng. Mấy người dám dẫn ra biển, chờ xui xẻo đi nhé. Hừ, chắc Vũ ra khơi đâu phải đùa. Nghe lời khuyên, đừng dẫn vợ cậu ra biển. Phụ nữ lên thuyền là xui xẻo. Không muốn sống nữa hả? Làng có luật phụ nữ không được ra khơi sao? Nhà tôi thì được, không cần để ý người khác. Im cái miệng quạ đen của mấy người đi. Nhà tôi chỉ tin gia đình hòa thuận là vạn sự hưng. Vợ chồng đồng lòng, sức mạnh như vàng. Chờ xui xẻo đi nhé. Dù không lật thuyền thì cũng chẳng đánh được cá. Hà Trác Vũ chẳng thèm để ý, lái thuyền. Đi được khoảng 1 tiếng, Đoàn Tiểu Vân bất ngờ phát hiện xa xa trên mặt biển có ánh vàng lóe lên. Cô Trác Vũ, bên kia có ánh vàng lóe lên kìa. Có vài loại cá sẽ phát sáng. Rất bình thường, tôi còn nghe tiếng cộc cộc nữa. Là tiếng chim biển kêu hả? Mê mông, tiếng cộc cộc. Hướng nào vậy? Truyền từ bên kia tới. Bố Hà lập tức lái thuyền về hướng Đoàn Tiểu Vân chỉ. Trong lòng thầm mong tiếng cộc cộc liệu có phải là... Nghe lại xem nào. Đoàn Tiểu Vân vừa dứt lời, tiếng cộc cộc lại vang lên, là cá vàng lớn đây mà. Chuẩn bị lưới tay đi. Bịt tai lại. Tiếng đàn cá vàng lớn phát ra khi tụ tập, có thể rung trời động đất. Bố Hà hét lên, thuyền chạy tới. Quả nhiên thấy đàn cá vàng lớn. Hay, thả lưới. Lưới tay cha con hai người, một người một bên. Thả xuống một cái, vớt lên cả đống cá lớn. Đoàn Tiểu Vân chưa từng thả lưới, chỉ cầm lưới tay nhỏ, quơ quào dưới nước một trận. Vớt được 3 con lên bông, ném vào khoang sống, rồi quay lại tiếp tục. Cơ hội làm giàu tới rồi, wahaha. Chẳng mấy chốc đàn cá tan, 2 khoang sống trên thuyền cũng gần đầy. Tiểu Vân vận may tốt ghê, mới ra khơi đã gặp đàn cá vàng lớn. Mấy con cá vàng này bán được vài trăm đồng. Một lưới này kiếm bằng nửa năm bình thường rồi. Hi hi, do vận may của bố tốt. Bố chọn vùng biển ngon. Không phải tôi chọn vùng biển này đâu. Chắc Vũ sợ con ở trên thuyền không chịu nổi, cố ý chạy qua chỗ ít cá này, vì phía trước có đảo. Để con nghỉ ngơi. Ai ngờ lại gặp được cá vàng lớn. Về sẽ tìm thằng họ Hứa, cho nó thấy nhà mình may mắn cỡ nào. Kéo lưới ít nhất cũng 1-2 tiếng. Con ngủ một lát đi Tư. Lâu vậy hả? Mê mông. Không kéo lâu thì ít cá, thuyền dừng lại. Lưới sẽ chìm xuống đáy biển, nên ít nhất 1-2 tiếng. Con ngủ chút đi. Không cần, tôi muốn xem kéo lưới, vớt cá, thích lắm. Cô ấy hứng chí nhìn lưới chìm xuống nước, đứng bên thuyền 2 tiếng không nhúc nhích, tò mò nhìn mặt nước. Anh Vũ bắt đầu kéo lưới. Hai cha con phối hợp thu lưới, kéo hơi vất vả chút, chắc chắn thu hoạch không ít. Ha ha, nặng quá. Lưới căng phồng rồi, lưới càng kéo càng gần. Một bọc cá lớn dần hiện ra. Ồ,
Nhiều cá quá, chắc lại gặp đàn cá nữa rồi. Cá dưới biển tự do thế này luôn hả? Cha con hai người cũng phấn khích. Mới ra khơi đã đánh được nhiều cá thế này. Mấy năm mới gặp một lần. Giữ chặt một đầu lưới, đồng thời kéo mạnh lưới lên. Một đống cá tràn ra, tràn đầy cả bông thuyền. Quanh chân Đoàn Tiểu Vân toàn là cá măng nhảy tành tách. Chắc gặp đàn cá măng đuổi theo đàn tôm rồi, nên một lưới này tóm gọn cả cá măng lẫn đàn tôm. Hi hi, đa phần là cá măng với tôm đốm, còn chút cá tạp nữa. Mấy con cá này xử lý sao đây? Phân lại bỏ vào sọt, hai người phân. Tôi tiếp tục thả lưới. Bố lai thuyền tới đào gần bờ. Cho Tiểu Vân nghỉ ngơi chút nhé. Đẻ con trai có ích gì, toàn giúp nhà vợ nuôi thôi. Đoàn Tiểu Vân đang hăng hái, đâu chịu nghỉ ngơi. Không cần ra đảo, tôi không mệt, tôi phân cá trên thuyền. Tiếp tục thả lưới đi. Nhân lúc vận may tốt, thả thêm lưới nữa. Đúng, Tiểu Vân hiểu chuyện ghê. Giờ vẫn còn sớm, nghỉ ngơi gì chứ. Thả thêm lưới nữa đi, chưa ăn cơm rồi nghỉ. Hà Trác Vũ lại đi thả lưới. Đoàn Tiểu Vân tiếp tục phân cá trên bông. Cá cỡ vừa thì bỏ vào sọt. Sọt đây, mỗi sọt khoảng 50 cân. Đoàn Tiểu Vân phân nhanh mà chuẩn. Bố Hà nhìn mà ngẩn ra. Ha ha, ngốc rồi hả? Chị đây kiếp trước 3 tuổi đã giúp bà bán rau. Cầm cái gì qua tay là biết nặng bao nhiêu ngay. Cậu nhóc, mau tới bái phục chị đi. Nhưng hai người hợp sức hơn 2 tiếng mới phân xong hết cá. Lại đến lúc kéo lưới. Lưới này không nhiều lắm, Hà Trác Vũ một mình đổ cá ra. Đoàn Tiểu Vân liếc mắt thấy ngay một con cá mú đốm, mặc váy chấm bi. Cá mú trong lưới mà còn sống. Bố Hà lập tức nhặt lên, thả vào thùng nuôi. Cá sống bán được giá hơn. Ăn cơm xong, Trác Vũ tay trong tay dạy Đoàn Tiểu Vân cách làm sạch cá, nghe lời bố dặn. Chẳng dám qua quấy rầy. Nghỉ ngơi trong buồng lái. Vừa ngồi xuống đã nghe tiếng cá. Đàn cá, phía trước có đàn cá, màu đỏ kìa. Bố Hà lập tức tăng tốc hết cơ. Chẳng mấy chốc thấy vùng đỏ mà Đoàn Tiểu Vân nói. Cá chim đỏ, là đàn cá chim đỏ. Lưới tay, Trác Vũ, chuẩn bị lưới tay nhanh. Hà Trác Vũ bắt đầu thả lưới, Đoàn Tiểu Vân cũng bắt trước. Cầm lưới tay làm theo có bài bản. Ba người thả tổng cộng 6-7 lưới. Đàn cá tan ra. Bông thuyền đầy cá chim đỏ nhảy tanh tách. Đỏ rực rỡ, trông rất vui mắt. Bố Hà cười không khép miệng nổi. Cô con dâu nhỏ này đúng là may mắn tuyệt vời. Hôm nay tụi mình về sớm chút nhé. Lai thuyền thẳng lên bến ở thành phố bán luôn. Giá sẽ cao hơn kha khá. Anh em ơi, mấy người gặp đàn cá măng. Ở vùng biển nào vậy? May mắn quá đi. Thuyền nào vớt được cá chim đỏ vậy? Để tôi xem nào. Trời ơi, nhiều thế này. Nói rồi người đó sờ sờ cá trong sọt, lật mang cá ra xem. Con cá này chết rồi, nhưng vẫn còn tươi lắm. Rất tươi luôn. Đây không phải cá kéo lưới. Lúc lên thuyền còn nhảy tanh tách. Tụi tôi vớt lên là quay về ngay. Anh em, đàn cá chim đỏ này tôi lấy nhé. Tôi là từ Văn An, quản lý nhà hàng Phúc Đại. Cá này bán thế nào? Trời đất, anh tự quản lý. Tôi lên thuyền trước mà. Anh chơi kiểu gì kỳ vậy? Anh em, tôi là Dương Đạt Hữu. Tôi cũng thu mua cá. Cá chim đỏ lớn 80 đồng một bao, nhỏ 60 đồng một bao. Tôi bao hết, lấy hết luôn. Còn đống cá tạp trên thuyền, tôi trả 10 đồng. Cũng lấy hết luôn. Thế nào, ở đây bán cá thường khoảng 100 cân một bao. Giá Dương Đạt Hữu đưa ra chỉ có 8 hào với 6 hào một cân, không bán. Cùng ký này, 1 cân khoảng 100 đồng một bao. 1 cân rưỡi thì 120 đồng một bao. Ngoài ra, tôi muốn chọn riêng mấy con trên 2 cân. Bán hay không thì hỏi người yêu tôi. Cô ấy quyết hết. 2 chữ người yêu như chiếc lông vũ nhẹ nhàng lướt qua trái tim Hà Trác Vũ.